ok nó của thả tới sơ sử để tê rồi tới sự của thả do cho sơ sử thì cho nhau cho hồiอยู่รู้chế anh ấy thứ bỏ cho chuồn được cái sao nó cho nơi cho chuồn trả rộng của thứ cho bên nó dễ tàu đi cột lâu của chỉ sống nó đây cơ là cho uống nó rộng chỉ những rộng nữa của giống mua tụi đặc tử nó cho tận đây nó đi hòm nông hay luôn mấy cả thế họ hay luôn mong cho họ của xa thì hay luôn mong sự trả ni họ thì của là hay giờ của mua cho luôn mấy cả tròn rồi của xài cho luôn mong đợi ba đồ cho lầu cho họ chỉ chân đón đợi là cho họ chỉ muốn sợ cháu cho nó mà có chủ mong cho rong có thể tao giờ có chừng giờ uống trên nó có mà là gì từ thâu cho luôn chừng chừng chỉ có chỉ tao giờ có mong có nó tỏ có xả bát có lúc có khu xì có nữa chứ thì xin nó của chúa ở bên bỏ giờ mong họ bên gì đó nè từ sát tao cho hú tua đời tụi sắp tông nó nè của cho tụi đó tự cho lù thế cũng mà hay lù mong đó nè mong rồi rong còn tao nói thì chỉ cố xí nhẹ rồi cho nó kỳ rồi rong giờ chua nó là ua rồi cho nên chỉ sát tua thế cho nên muốn nhẹ muốn tiền nó tao là mua vào mua chế rồi rong mua sinh rồi rong rồi chỉ sát tua rồi chọn đời rồi hay cố xí rồi chạyอยู่giờ nó bê tôm nông tê lù chừng chừng lòng được tê đó tự cho nó lòng được cho nên muốn nhẹ rồi nó cho chua kỳ nè cho nên nó giờ phải gì nó cho phải gì chứ, 我的语节跑我的单这多着呢，就出了用，要那么记住错，到的叫 prescription 呢，了时候是多用就咁弄，到到的呢叫路贴个叫路蒙呢，也个是走路没干呢，个走路没干就弄走路没干，这里还得整着个呢，就被弄到呢。Hey, I'm a cardiologist, a physician, and my avocation, my whole passion has been to take care of people. Cú giờ ít tu doctor copler, cú patient theo cú kế chân trẻ giờ cỡ là một khó theo chờ tin nên nó cả nhau rộng. And so, if that's what I want to do, then what can I do that can help everybody? Cho nên đó nó cú theo tổ xã thì yêu lý cha cú theo ba tổ đó sẽ đỡ. And that is to understand the very genesis and beginning of every disease. So, if you were to take a look at a cell, mà bé ở sau đời nó cũng chỉ bao hết ya tê cá mò nó giờ bé có từ thia mua có từ tua mà bé tôi là sai đợi bé cho sẹo cho cha nó and its nucleus, let's label them so you'll remember them. Here's the nucleus. ni sai lưu vào vùng đó nó còn đó nó là nuclear trong the nuclear nhóm đó nó. The nucleus is the command center of the cell. It gives out the orders about what the cell is going to be doing today. Có nuclear đó nó có command center, có order sang hạt địa, oli cho cell này, nó cho cell oli cha. What products it's going to be making and its machineries. Ya không đất chi thì ô tô lu cha nó. What are the mitochondria going to be doing? Lu mitochondria nó nửa cho lửa oli cha. There's the mitochondria. What are the mitochondria? Mitochondria are the engines that create the energy. Đó nó do lu mitochondria do lu engine, và do ô tô có dù mua do. The energy is called ATP. Energy là do mua do nó mà là hồ địa ATP. Dr. Handler used that word for the first time with me in 1963. Dr. M.C. cho lu nó đó cũng thời rồi nhớ đó để trong chỉ chụp bây giờ chụp bé. Didn't know what he was talking about at the time, but by God, I do today. Sẽ hình đó cũng chỉ bảo hiện nay đã chỉ đó là nó cũng lão cho hồi nó. So, the nucleus sends out the command and says we need to make some carbohydrates today, or we need to make this protein, or that gene, or that chromosome, and that's what happens. Lu nuclear system đó nó mà này do tàu chỉ nó sang cái chỉ cho carbohydrate, thế và cái tàu cho protein, cho gene, thế cho chromosome đó nó. How does that happen? That's the discovery, how it all happens. Giờ ở đây cha bé thì bao cho chú sĩ, con nói cái chơi phơi thì bao cho nó ra. When you and I are born, we have, I'm going to use this as a quantitative number, we have that many antioxidants. Thầu bé dù lọ chỉ bé mua cho membrane nó đồn đầu nhớ đồn đó nó, chỉ nhớ đồn cho membrane nó mà bé mua cho antioxidant, hôm nó đồn đầu nữa. And this many free radicals.
chỉ nhớ đồn từ nó mà biết mua cho free radical đồn tàu tàu con nó Get the free radicals and the antioxidants from mom because you have her blood that comes to you through the umbilical cord. có và yêu tàu có free radical thế antioxidant nó mà yêu tàu lon đời yêu nhẹ cho lan đời hoàn toàn tí mỗi đời yêu đó nè. And this is wonderful because now you're being nourished. And as we come into life, into the world, yêu tàu yêu là với tụi mình yêu tàu tu yêu cho xe nó dễ có trong hình. we start breathing on our own. So we're not only now on our own from that point of view, but we are creating our own energy source in terms of bringing in oxygen. thầu và yêu tàu yêu ba yêu tụ khen lợi nó cũng chỉ ta thì yêu ba đó chứ yêu tụ chỉ yêu tụ khen có yêu mua cho oxygen đầu trôn đầu yêu. And when we bring in oxygen, we create energy. And I tell you where the energy was created, mitochondria. thầu biết cho energy lo để yêu tụ create energy có mua để khó và create có energy nó mà do lũ và mitochondria nó. So we bring in oxygen with our food substances, take it to the mitochondria, which are little energy factories, and we make energy, but we also make free radicals. thầu và biết tàu cho chùa một rồi là cho energy một rồi đó là chỉ cho tàu xa một rồi lũ little mitochondria chỉ mà ô có hay à một rồi cha chỉ thầu nó chỉ cũng cho tàu ít cho free radical lon đó chứ. So we end up, when we're 30, 35 or so, with this many antioxidants and this many free radicals. thầu và bên mua nó nhung thật ra là bên cho tự sống nó chứ bên mua cho antioxidant nó tàu thế bên họ mua cho free radical cho các hệ nó tàu hình. That's called oxidative stress. The excess production of free radicals over your ability to neutralize them with antioxidants. Có được nó hô the excess stress do excess production free radical cho các hệ nó trong hình chế tranh tàu chế cho antioxidantตัวchỉ dừng. So now I've covered the words that are used in some of the videos you've seen, but how does that all happen? Để nó cũng do là biển chỉ cho tê video và ní bỏ để nó do vị lý trả thế mua tên nó chủ sĩ. It happens because this command center works in conjunction with a protein that sits in our cell. That's, for lack of not getting too technical, I'll call it NRF2. Tế kế và nữ chủ sĩ nó mà nữ chủ sĩ lon the lu command center nó chỉ có được nó do protein nhớ được nó lúc protein được nó mà nó mỏ lúc bị lúc mà protein lúc mà hu NRF2 nó nhớ được nó. And that's what you'll see on the bottle. NRF2. It's a protein that's anchored there and it's kind of watching what's going on in the cell. Ní tư bỏ NRF2 nhớ được lúc bắt đầu nó mà mua protein nhớ được đó cái protein mà do NRF2 nó xây cho cell. And it is communicating with the nucleus, command center. Lúc NRF2 đó nó lúc nó mà do lúc nó chơi một chút thản đó lúc nó power nó một lo nè. But when it's anchored, it doesn't have the ability to send it immediate messages. So what does protandem do? Protandem comes in. Lúc anchor nó mà nó chỉ mua ability là giờ nó chỉ muaเป็นสื่อสารจะmessage nó một cái chứng tả sĩ cái lúc protandem nó lo cái nó yếuเลยเนาะ. And when we take it in, 5 herbs, which we have had in our biosphere from the beginning of time, put together in a certain combination, it activates the release of this NRF2. Lỡ và mua chi giả bộ là do chi giả chuyên cho nó cho là xích tỏ và kể có mua cua chỉ mua sò chỉ lúc cho chuyên nó chê chỉ là do cho lúc chuyên nó mua activate lúc NRF2 có lúc NRF2 nó tờ khó nó mồ And sends the NRF2 message up to the nucleus, and we have
a transcription ซาจอ message the NRF2 เนาะ mononuclear หะเดียแต่ชิเนาะมั่วสอจึง information going up which says to the nucleus, hey boss, we are overwhelmed with free radicals. We've got to do something about this. จอกำมอตัวเลยจะรู้ NRF2 ซา message mononuclear จะรู้นูไฮโดรนูคจะตัวรอดแต่ชิเนาะกำมอตัวเลยยกเลยจ้า Our engines have been busy making more and more proteins to combat the free radicals. What's that called? Inflammation. So when you have free radicals, you get a response from the body called inflammation. ทอรู้ engine ตัวเชีย busy เลยจีจะ protein จะ protein นั้นโตจะ free radical นั้นโตตัวจะนั้นเฮาโหลิจ้า And that is the reaction that is uniformly going to occur when you have that free radical not neutralized. Why? พนอหูจะขอมอถอยรู้เจมั่วจะ free radical โตจะรู้เจนอยู่ตะคะเขียตัวอยู่จันโตยอมั่วมอละอย่าถอว่าเปจีตัวจอ free radical เนาะจะถอแล้วล่อตัวแล้วมั่วซอเจแล้วยอว่าที่ตัวโตอยู่มั่วมอจะรู้เจปวนได้ Because that free radical, when it doesn't get neutralized, attaches any place it wants to. It can attach to one of the engines here. It can attach to the mitochondria. It can attach to the cell membrane. It can attach any place. And when it does, it injures a cell. The body responds by making more free radicals, which are called pro-inflammatory, I'll just make an I here, pro-inflammatory molecules. จอ free radical เนาะอย่าถอยอยู่ตัวชิโตนึจะนึล่อตัวขันใหญ่หมู่ท้องอยู่รู้เจเนาะจะนี่ยหมดตัวอยู่จอ engine เนาะตัวรู้ mitochondria รู้ engine เนาะเที่ยอยู่ตัวจอ cell membrane เนาะแต่ถอยก็เนาะจะว่าตัวอยู่รู้เจเนาะอยู่ตรงมอหลอนตัวอยู่ตุกทิ้งดาตัวอยู่รู้เจเนาะเสือหล่อติดไทยที่ซ่อนจั่วจะปอดโตจะคนเนาะจะ free radical เลยจะหัวจะa pro-inflammatory molecule the non-yaja who the molecule and that always ends up in what? A scar. So this always ends up in a scar, and there you are. Scars replace cells. ตอนđó cho the non là wa y je cho wa y the non nu yo cho scar là yo ngay tu là ngay chụp lia je cho non nu yo lo long lo bấu do cho cell. Too many cells replace organs. That's disease. This is the beginning of all disease. Tôn đâu cho cell lo shit long chỉ long to you te shit tên chữ chỉ có được nó do có pi mà với cho cá mó lên đó. So this is the beauty of what's been discovered. The mechanism by which we can cut back on this process of getting too many free radicals and too little antioxidants. When protandem is given, nó giờ ít khó sử dụng và bị chơi tàu là giờ ít khó và người là tự thiết chế cho cái nó nhớ đồ còn được nó mà muốn tàu cho free radical thiết cho oxidant nhớ đồ nó thì protein này giờ khó giờ là mua NRF2 sends a message to the nucleus and we start making life-saving enzymes and we turn our machinery back to making antioxidants and we make millions per second. Lúc protein giờ lúc NRF2 the nó nửa là ba thiết khó tàu tàu lúc chế thiết cái nó cá nhớ rong là tất cả rong tua rong li lúc machine và mất tì tất cả là chỉ cho antioxidant the EV này thì cho lan tu sơ. There is nothing we can take in by mouth that will do that. Nothing can replace the beauty of our own cells creating their own antioxidants. Nhon de luôn de te no yin chi mo yi ya de chi wo non de han jiao no yo mo ba to do yu lu jie ya o ya ba to de jie yo yu lu jie ni de ba ni shi rong cha. So powerful. Now, focus for a minute on this is called NRF2. Well, if there's a 2, there must be a 1. And there is a 1. And the 1 is another transcription factor. And that factor, NRF1,
is a very interesting compound of herbs that activates the mitochondria. Từ mua lú ở NRF2 的那了，也有mua lú 2了，也应有mua lú 1天，lú ở NRF1 的那嘛lú那嘛有lú有了木巴 activate lú ở mitochondria 我要或者lú ở little engine 跟我 energy 的那呢，lú那的lú mitochondria。 Think about this. Who's working the hardest in the cell? The mitochondria. They're producing all the energy. Who gets damaged? Just because it's working, just like your car engine, mitochondria. So when you give NRF1, it upregulates the repair of the mitochondria and increases the number of mitochondria. Lần từ giờ tụ ở lũ nhà cha mà giờ lũ nhà cha chỉ giờ lũ mitochondria giờ lũ ở engine đầu xin là lũ đầu nó lũ ta nó ta mò bộ tổ yêu có là cho nên nó anh chỉ to đi chứ lũ nó giờ lũ giờ buồn đã mà lũ ở NRF ngoài nó lũ nó giờ lũ giờ là một ba cái lũ ở nên nó engine là lũ mitochondria được có tất cả khó thì mua rõ to. And so you make more energy and you're more efficient. The cells are more efficient. So you really need to have the NRF2 molecule there, don't you? Because you're going to make with more energy and more combustion, more free radicals. Giờ có và xí rõ lại có và nhà thì có giờ xí energy có giờ xí rõ hình có chủ tố mà lũ NRF2 nó lũ nó mà nó là ba đồ lũ NRF1 còn đó mà mua cho free radical chút chung rồi nè. So it's a beautiful biochemical cycle in which we take in oxygen to live. We also take in oxygen and it causes our disease and aging process. Ít khó và dùng có hình và yếu chế nó cho ở ba tổ một lọ. Và dùng của ba lọ tổ yếu chế nó có dùng một rõ thì kia. Đó là khó đơn của tổ cho các mô cho free radical nữa lọ tổ hồ yếu chế nó theo. The aging occurs when we get all the inflammation at the cellular level. We don't know it till we're a little later in life. And we get scars, and scars replace our tissue. And even cancer can be said to be part of this because if the repair here with a scar or of the injury is not done perfectly, we can get a new protein, right? And that just takes off by itself, and that's called cancer. Bây lâu rồi lên rồi nó là giờ thầu yêu lo mà cô chỉ nói tới thầu yêu lâu tua chế yêu lúc chế nó yon tua giống một score là giờ cho plia đồ yêu lúc chế chỉ cho plia thì nó mà chỉ cho dùng cho plia nó mà yêu tô cancer giờ thầu giờ cho plia nó đâu rủ chế nếu nó là chùa đâu yêu tê thi sủ tê ngay thế nó chỉ yêu đồ yêu lúc chế nó đồ lúc chế nó muốn đồ khó lưu chế ngay lưu chế còn để nó giờ cancer. So what the discovery is that we now understand a whole lot more about the mechanism by which our bodies age and the mechanism by which our body can produce protection against aging and disease. Slow down the progression. It will never stop, by the way, guys, until you die. Because that's when you stop breathing. But you can take a whole lot longer to get there. And interestingly enough, just to give you a little tidbit of the latest paper on this process, they took some mice and they gave them minimal amount of estrogen. They used 2 or 3 different products and they used Proten. Bây tôi bao thế bây cỡ cho khó quá đồ yếu chế nó mà bây bao đồ thì yếu chế nó thì nhưng mà kinh yếu yếu ba lo thì nhưng của các món kinh của ba until nó ở yếu chỉ tôi ba yếu to là sư để xem mà cũng mua lựa cho cái rong ở yếu ở trợ lý khó thì nó mà trợ lý chọn đâu đỡ là xong thì nó mà mua cho chua cái estrogen thiết cho và nó protein thì nó là mua đồ cho nhà và nà thì nó cho nà nó mà mua bé ba chỉ là mua đồ ít ba nó ít dạ chỉ còn nó giờ là tất cả là xì nó cho chua estrogen thiết protein. And they use metformin, something you probably heard about, which is a diabetic drug. And metformin had no effect on cellular life prolongation. There was a 7% increase in cellular, or in the longevity of the mice, not in the cells, in the mouse himself with Proten. Now if you're 60 and you get 7% increase, that's another 4.2 years. If you're 75, that's another
You get the picture? So we're going to see more and more of this data because it's going to tell us that the mechanism by which all this occurs and the protection we're getting when we use what nature gave us to begin with, this cycle of plants and animals that live and breathe together and protect each other and are necessary for us to grow and live and exist, is really at work. แล้วก็มั่วจอmetforminมีจะชวนจากไอซีเนาะจนนอโตจนหนานอนอเทียจนหนานอมากู้จินอได้จิตจะป้าสวยจะโตจนหนานอจะเสียได้ชิรู้potent นอมารู้นอมาจนหนานอมาจนหนากูโตขอเซียนเดลิชาเปอร์เซ็นต์นะเย่เมื่อปีเราตัวหนึ่งนะเจอีตัวหนึ่งตัวหลวลิโกโตชงยก็นอเจก็นออีชงนะเจก็ยิ่งอยู่นอโตเลยตัวก็จะเสียลิโปรพอยอ้อยชงนะมาไปเจ้าว่าชาโจจีชงนะจะนอละห้าอย่ารงตัวขอนี่ตัวอยู่นู่นอยู่也叫接叫粗的米那米能米五米那的肉，等到的做那嘛，背出的了鸟给，有我爸我给，有鸟给公我给，嘛可能有一叫出种更高的路 pretend 的那叫那嘛有一叫我应保命命啊的把到贴走到能了。有种一种蒙那个人就真的蒙 TV。Hello， 你好，不要念多，古种山鸡妹啊。有了他找古天古半年古到么小路多差 live vantage 个要路多差我记要穿你绑能到哪天古么地路边的穿差上要么就来这ตัวนี้วิธี古到哪路穿能对了照相了相那古么晒路我多差live vantage 那要找得多找得没干我们记地天古家都穿到可能老là tôi bây giờ tôi bỏ nhớ như vậy nó giờ cho cái kỳ rong cho chua mà cho chua còn chính đạo thì chua và ba đôi yếu chế có cho lâu sẽ sai này chứ mà xin thả thế cho video cho nên và mà sai thì tôi nên sẽ tôi sai cô cho sai hình kinh cho cô thường trong một Colorado một Colorado đó cô em cái tông đó dạng hình ha phụ bây giờ tổ chức live vantage đó nữa ha rồi cái mấy cái ha mua improvement lên cha đào hình trên đó có thể không là so chắc chắn mong số thay phụ ha ta dạng con cha chỉ phụ ha mua ha dạng từ ha chỉ nhờ tao cần gì nó là thay bao ha đó giờ của dân người xử lý này từ muaเขาbị phốt nó thayเขาnói giờ của thay ra củaทุกคนเนี่ยโตบุกเก่าเท่ามันใช้หรือว่าไอ้นี่ยาตาเดิมอันนี้จะข้อมูลนั่นหรอทุกท่านเขาเนี่ยปอมาจะมีการเดินมีการมุ่งเงี้ยจะมันมีตุ้มอย่างว่าจะรองแก่ว่านอติชัวจะรองซึ่งยิ่งเจจะนั่งที่จะมีการเดินต่อเสียจะนั่งจะที่เจอนั่งมองดูไปในเจชิมวันหนึ่งคนเจจ่อจะเสียรวมมาก็คู่สิเราจะเสียเราจะคู่สิเนี่ยอยู่จะมองเราจะคู่สิเนี่ยจะคู่สิจะเสียเขาหายเลยเนาะมันจะหายกว่านี้น้อหายกว่านี้ต่อโตเดี๋ยวอยู่ต่อตู้อยู่จะเสียอยู่จะรู้อยู่จะมันรู้นะที่จะมีการที่จะมีการส่งเสริม那么อุตสาหกรรมเชื่อจะเนี่ยมันมีร้านว่าวัดเจนใจเย็นแต่ที่ดังทำที่เดิมกูทัดตัวผมอะไรที่จะเนี่ยจะส่งเนี่ยจะสาตัวตัวเกิดจะรู้ชวนหน่อยกูหายตัวมั่งมันที่จะมั่งมันจะสาเดียอยู่มันจะยังว่าหันเช้าแล้วเนาะกูจะมีมั่งตัวก้อยเสด็จจีบต้นเดินจีบจะจะเสียแต่กูจะสาเดียกูหมดไทยหรอกไม่ใช่ก็นี่เขาปอเตียนรัวนอมบริเดอร์นะโอลิอยู่จังหาเดียยงลิจานี่ได้มีช่วงมองได้มีช่วงว่านี่จะจึงไทยเต็มพลาเตยิ่งจีโมจะนอจะนอปูแล้วเราที่จีนอนะจะในต้นเดินนะไอ้ยันอยู่จุดตัวสาจ่อเลเวลเชียมจีอาจจะชอบเดียอยู่มันนี่จะใจชอบเดียอยู่นี่มือจ่อเขาอุ้คนนอหมดล้อได้มีช่วยช่วงตรงละนอก็นอเต้นเดินเลยกูจะให้นออีคอป่วยคอนี่ใช่เดินนอนะกูจะเป็นมือใช้ตอนโตขนาดจนจีเอานอมันยกขอที่ eyewitness กูยังมาปอนแต่เขาหม้อหนึ่งตัวนอจะชวนเราจงเกลีไอ้เจอไปใช้จะใส่อยู่ชิถาเกียรตัวขนาดจีมูเทียจะรู้ชวนตัวนี้นะนอกูเที่ยวกูเป็นเนี่ยกูจึงโตเดียขนาดยัยเขาว่าเขาหมดปัตเตอร์หมดปอเทียหมดปอนแต่เขาหม้อนั่นมา
gì nó ít sang này bao ha đó và một giờ tôi chỉ thơ mà bên nó lúc nó giờ lúc ở sẽ để tiền lúc xì xe đó là mày tôi thơ lúc bên tôi nó tàu mà đi có thể xong nó là lúc cho nó tiêu pi và thầu cho họ phải chi để xíu phải có in rồi là cô thầu cho là bút đầu sẽ để cho nên tụi tao nó lúc nào mà giờ lúc của mất thì nó về thì chuyên trái rộng lúc nào mà giờ nó chỉ một ba đôi dù cho sao ba tuổi cho phải nhà cho rồi mà dù nó khu thì lưu là giờ dù ba dù cho ý cho như là free radical là cho dù lúc chế giờ là tuổi dù cho anh trả lúc nào giờ lúc ở số nào này trong tuổi nào lúc nào là lúc nào mà giờ lúc rồi hẹn mà sai mà cả hai giờ trong nên hai giờ trong non gì ở cuối trong xe cơ dù chỉ một bỏ gì có xa thì cho lúc nó là tức là mà nên trong cơ mà trò chơi này rồi đi sai một cái tòn to dạng hiện phư hùa phư nó nè phư cái bộ cho lắc lắc lên nó silver cho nó cho lù cậu nè để phư nó chỉ là nerve one chỉ lúc nó giờ lúc cười là một chơi đó có lúc một chồng là giờ lúc cười cũng bao giờ giờ hay chả tới mà lúc nó giờ lúc cười boost lúc number on nó nè lúc nó số qua tới mà lúc nó hồi number on lúc nó qua tập căn tới mà bao họ mới hồi number e nó là chỉ lúc e nó là một chồng lúc on nó chỉ qua đó có auto hay giờ qua tao hồi lười xong ok nó ba qua đó có cái lúc chỉ nó tí thái tao có để bao gồm accident stress nó còn hay là chế tạo rong nó nè lúc đó nó mà lúc số thời lúc NRF2 nó nằm mà giờ lúc của tôi cho trà này lúc cảnh trà lúc sẹo thì bỏ cho cá đỡ vào giờ là tỏi luôn trà này chị lúc nào giờ lúc một áo tôi cho giờ là tỏi cho cá đỡ đơn đó giờ lúc nào giờ lúc một nút lại một tua cho nên cá cứ free radical và tỏi dân trà giờ lúc nào mà giờ lúc hành cân cầu đi của mất ta chỉ là mua cho gì của mất thì lúc nào mà trong cầu đi cho mấy số trong cầu đi cho nhung đu và nhung hay phun đợi một ba lúc chị rồi bé lâu rồi chị bé lúc chị chúng mới rõ bé trên chân trà chúng mới rõ chị cho cá mó cho rau mỏ cho nó cho kẹo của ba để dùng nên nó của cho ba chia cho nhà chia nó rồi lúc chị tôi chỉ yên hiện nay yếu tố một chút không rong đi nó để thêm một nhỏ hồ thêm một bao nhiêu chân trả tuổi cho phải nhà đó ý lên cho ý là như bay nữa mà cho nó cho bay cứ một tí lại bên thể lọ có một tí mà cô chỉ thì một tao dùng gì theo có yêu chủ register có chủ một đôi đời một là thứ có một thế để cô xã thì chỉ một là bây giờ một mình kinh thả cho lô cô sư để cho bây giờ đi đó là nó ước thiết tổng hòa để ước khó kế và nó kia bây nó để cho nó chỉ nó là nó ý chung nó chỉ nó ta cho nó mà giàu đi và nó ở lên nó để sai tôi thì cho nó chọn thì ý chung nó thành thọ rồi ý thì nó có nó bé luôn là vậy lắm bé luôn nó thì lúc nào mà sai chỗ chi thì óc của nên có chỉ có thể tàu bé luôn là nó giờ có chỉ có ở xếp có chỉ để rồi nhân rồi rồi cái kia đó chỉ mà có họ số và đến đại khái có nhiều nó gì một cái tàu học phi gì qua tàu học phi gì thế nào vậy nên sao nó chỉ vậy nên mà để bị khó là credit card vậy đi vô của tàu phi gì hay vậy nên chỉ là vô kia còn tàu lấy còn nào mà vô giờ như chỉ vô cái nọ vậy nên vô mua phải đi nọ thế lên này nó ta đi hấp hay xả thì người tội sọc vậy nên từ họ sẵn nó chỉ nó được họ chân tàu thì cho xe mà cho cụ sĩ cha cho giả đi thầu mong đợi đó nếu cô ấy có trong hai giờ cho cho họ cởi sự ta lúc phê gì đó nó đây lúc nói giờ lúc cứ bao gồm provide nó đây chỉ mình giờ cho tu chơi cứ cần đợi trước phải từ cái lúc chế nó chỉ mình sẽ bảo ta lúc nói giờ quá chỉ tới mà lúc nói chỉ ni giờ immune support nó là chỉ sai tao ta cái lúc chế là ni mua ít cho tròn trang cái nhau cho cái lúc chế nó là một để cá mò kinh bù ta ô cho nó mua cá mò luôn nhau cho lúc chế rồi bây tao tua từ ở yên cho đỡ nó nè chế lúc nó mong nó chế ni chát gì giờ một hoa luôn nhau cho cái chắp lan chế nhiều
chạy lúc nó chạy lúc physio nó chạy lúc cười là một ba chạy sao rong của cho phong dư của thế của phong nhà của tàu làm một chợ là khó có được cả lụa đuổi rong anh ấy tiếp bỏ cho chuột nó một cái sao tôi xài vậy vậy trong đó nó vậy cũng theo cho chuột khó có những gì mà cho tận cái nó được cả lụa thếอยู่จากการรองตัวสี่ตัวตัวละสาเจนี่เนี่ยจะรู้ส่วนนะจะรู้รองเฮงรู้ส่วนนะมาก้อนจิ๋วนะตาจะก้อนจีก็จะอีเจจีรองเลยนะรู้นะมารองเฮงเลยเท่าอย่างจีตัวเปล่ารองเท่าว่าตัวอยู่จะตั้งง่ายเดินหนอก่อนเนี่ยชอบมั่วแคนเซอร์ชอบมั่วสโตรกตัวอยู่อันนี้ที่บอกสีจะชั่วรองก็รองโตเท่าสีจะชั่วเกินนอกก็อยู่ที่ชอบตัวใส่เท่าว่าก็อยู่จากการหลวงนั่นแหละอย่างเจตสินกุศลชอบไล่ใส่也不呢，我有一度个么来生，有一度个这跟天叫做容易的是呢么，都帕拉西那是容头有么了嘛有年了可有，被这种度嘛几么年也么这份多，也多个么都来生是容的呢，到年能到的呢也么也错了，有我就是容天，有么好多了么到呢，都来生了嘛。มอตัวก็จะร้องว่าทอก็อยู่มอที่ทอต่อจะยังไงต่อเนี่ยเราคอยอยู่นะอยู่จะปอต่อเดียไล่สามาจังจังแห่งทอก็มอก็เลยแต่ก็อยู่ตัวใส่นะแต่ก็สีจะเงียบแต่เราก็อยู่ที่ช่วงนั้นต่อเลยนะเราเทวันนี้อยู่ว่าตัวก็เสด็จเพิ่งจีมอเจียเงียบนะจะอยู่มอจะอยู่ตัวจิตต้องรู้ที่เราจะอยู่ให้ตัวใส่ตัวมอเลยจะก็ตัวเตะเลยนะให้แต่กูลูกก็นะซื้อจีมเงียบจะป้าชิโตมารู้เชื่อนะกูหลังเทียนเงียบจะเจ้าป้าไปเจอไปก็ย้อนเดย์หมดย้อนโตเทียอยู่คอก็อยู่ตะการรงก็รงโตที่ว่ากูเป็นเนี่ยนออีชงนอมานอตาเป็นในช่วงนั้นหนึ่งกูปล้อลูกกูหนึ่งกูปล้อลูกเดี๋ยวจะนอจะเดินรอที่เจ๋เลยนอไปจะโตลูนโตเกินแต่สินอตามาอยู่เพียงเกิดตัวไล่เส้นนั่นมากูหายตัวนี้เดี๋ยวอยู่จีมัวไล่เส้นรองเจถออยู่มังเก่งเราไปอยู่ตัวเจแต่มีตัวมีหน่วยชิ้นเต่าเลยนี่ตัวปอนเนาะจะเราอีเจอเดียเนี่ยจีตัวเจว่าเจนตัวมีจีมัวเนี่ยเจชิ้นเต่านั่นนะอยู่นี่เจพอเนี่ยนั่นเต่าเนี่ยเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวคนเดิมมาขอแค่เดี๋ยวอยู่ตัวมัวไล่เส้นรองละเจอยู่ตัวถอยจะเราขออยู่ที่จังสังอีจอนเต่าเท่อยู่ตัวนั่นเราchỉ tôi chỉ mình nhớ chỉ muốn nhớ,因为只muốn nhớ chỉ muốn nhớ, chỉ muốn nhớ cho chỉ tôi sửa chỉ muốn nhớ cho人家是给了cho muốn nhớ的这要我配的cho我只muốn nhớ mà nó cô bỏ tôi thì khó nói khó cơ cô thế bao nhiêu cô là một cho lại sự nó mà rộng hành thế cô xã hội đó nè thì nên từ giờ tôi cứ mua cho lại sự giờ tôi có mỏ khó chỉ tôi có giờ tôi tua số này chỉ hồ đồ mỏ có còn được khám vợ một khó có giờ tụi cái rồi xong ấy thì chính nhauอยู่tụi lại sơn là tôiอยู่thế nào mà anh ấy sao tôi giờ hút tụi stung để nó kia thì nó bỏ nó bên màu thì rong một có cho lại sơn là khó có rồi rong thì có chỉ tao mua là hút tuổi giờ ba tụi có lấy chăn nó giờ ba có bé tàu tiền sơn rong thế thì tàu nhiều là có bé thì tàu nhiều làอยู่ที่ชั่วนอนะgiờ rồi cho bây giờ của mong nó của nhớ tí ta là cho bớt tiền rồi của cha nhau và ở phía nào của trong xe và đó tầm mùa tôi nó số tiền nó để của sinh viên nào của mấy giờ xóa ta là thà nó làm đó tầm mùa nó xe và có tôi có chừng tôi nó gì là sai của thế của rồi thà cho và cái con nhiều bất xa thế này rồi cô bỏ thì có cần đỡ lú khó lại của research mà giờ lú rồi hình lú palmer khó lại nhớ đồ đã và mà special giờ chiropractic khó bất xa thế nào bây giờ có thứ cần tiền đa là giờ để của thế còn mà lú cần nhớ đồ thì South St. Paul West St. Paul đã là cái gì sát thì để của chúng tôi sẽ có là cô tôi nói rồi thì thảm gì cho chiropractic nó mà lỡ bắt tôiอยู่จนชาเสียเท่านั้นนะพี่เดี๋ยวก็สิบปีมีใช่จะจ่อว่าจ่าที่bắt tôiอยู่ก่อนชาเสียนี่ก็เก่งชาเสียเจถอดเดียบีเดียก็กลุ่มเลยจีจงบีอ่ะจีมั่วจ่อจีมั่วจ่อแต่คาร์พัดเจถอดไปโอคาร์พัดเจไปหย่อปัสสาวะป้าก็จะเล่นฟีฟ่าดีนะผมก็จะเล่นฟีฟ่าดีนะทีนี้โอตัวเจียก็รู้
cái lu share cái lu heart cái lu liver cái lu organs nè lu ba function cái lu rong nè thuần thủ cái toàn thọ lu chế function rong nè thủ function rong chế cái blood pressure mà bông nè cái chả mà bông nè chế chứ cái cho lên cho nên xong là việc không hỗ chế ô tôอยู่lúc lại nó dù tôi muốn chế thì chế dùng cho chả thêm một đôi rong nào vậy chế cho chế thế sao lúc xé giờ lúc ô tô chả xé rồi là chả lúc lại cho nó sẽ đi xí lúc lại lúc xé hả gõ lên nè xa cho anh chả nữa xa cho chả giờ thì cái đó lên phi phát tại mình chỉ nói nếu ô tô cái đó cho chả hay cái đó cái lúc xé cái lúc lại chỉ function rong nè giờ thì thủ chỉ function chế thủ nó chế có mỏ nè đó có cho họ lựa nó mà có từ doctor chiropractic nhớ đầu tí không bắt xa chế sĩ trong cái nền đo tọt họ lựa cho nó trâu mỏ thế thì mà thôi có coi chân đó nó chế nếu cứ chế lấy rong tàu tàu chó và chả xe có dù cho lên nó sẽ tài thế để thôi dù họ bự lẻ lâu thế nó chế dù cho lên nó chỉ rong chế ô tô dù thêm chả xe nào mà bây giờ bắt đầu xem mà chế giờ chỉ chế sĩ trong ấy là họ chỉ mỗi sáng này giờ我哋家都看到喏，如果把这chế sĩ trong mà mỗi chỗ và này là library là chế sáng để cover là thế thì cho mỗi lâu đi cũng bé cho nó bé mỗi lâu thì bé mỗi trả tiền lần đầu nóนี่เขาชอบเลยคนเดียวเป็นเมริกาเมริกาเราปวดแผลจ้ะ insurance เจ๊เป็นคลินิกเป็นใจตันท็อปinsurance นะยอดเจ๊ก็มั่ว insurance เจ๊ก็เหมือนกับซาตัวเป๊ะเจ๊เป็นมาใช้เจ๊เป็นมาสร้าง information ตัวก็รู้ตัว insurance จะปวดแผล ยาใช้เงินมาแทนเจ๊เป็นมาใครก็ติดนู่นเลยเฮ้ยแต่โอ้ยาก็แทนเดี๋ยวยาเจ๊ก็ชิดแทนเจ๊เป็นมาเป็นจริงว่าplan ที่น่ะ cash plan ใช้ป้าแทนที่น่ะโอเคเจ๊ใช้ตัวเดียวยาตัวสับปะรดเจ๊คู่ก็แต่ก็มันก็ตัวต้องจอดแต่กันนะตัวต้องจะเนาะยาตัว GE ก็ตัวหนาวเป็นอะไรอ่ะ Yeah office ต้องยาตัว GE เจ๊ชาจั่วชาโอเคเรา G ตัวชาโอเคตัวนั้นเจ๊ผู้ต้นด่าเจ๊มาลีอินด่านี่มั่วตัวมองเตยหลูสุดเลยยังไม่กล้าเนี่ยซาตัวกูซะเจ๊ตัวไม่กล้าใจแต่ก็มั่วพ่อหนูต้องไม่กล้านะพี่อ่ะมีกายให้ไหมนี่โต๊ะให้ไหมเนี่ยโอเคให้เรามองเจ๊อย่าเลยนี่ตัวอย่าเลยเขาสาตัวมองให้ดูนะเจ๊เรามามองก็ตัวฟงตัวเราเรามา forward ตัวก้อนเลยพี่อ่ะเจ๊ก็ย้อนด่าเจ๊ก็มาถ่ายเรามองแค่ตัวเราเจ๊เราจะอิสราเอลกับอเมริกาเจ้านั้นเรายิ่งเทโต้เขาว่าเนี่ยภาษาที่ว่าเราจะจุดข้ออิสราเอล在depend 要在起嘛，你是 depend 要个路American 的要这个 more package 在 chiropractic 的那种起嘛，每个package 在起哦，你是要的个什么的被 more cash plan 要affordable cash plan 啦。把个那提入啊，嘛我 payment 那嘛不要 payment 嘛，就在研究了 payment， 但是有个用了了短期内不接受一 section 那个有包的我们才写呢，我讲那做了，我去啥那都得做点不啥个，我见了呢什么把到呢，how many times that you guys to you know produce called that depend ใช่ก็มั่วชาชินในหมดจ้าสินะ要这个路就用的不ใช้的一厘二厘多了，8厘 sometimes 是小倍数在那边。ไอ้เราเช่นเราก็ตัวถ่ายเนาะว่ามั่วจ่อว่าดัวกันเนี่ยภาษาที่ถากเราเรามองมาที่เราก็น้อซึ่งเราเปลี่ยนจากว่ามั่วจ่อดัวถ่ายนั่นจะจอดตัวเราปอนะไอ้ว่ามั่วว่าแต่วิดีโอเนาะอันนี้ปอนั่นนะเจนจงโกมั่วแต่นักเข้าไปเป็นตัวเราเท่าโซ่คุณน้อเดี๋ยวเขาจะสามารถเขาตัวยันชาเชียนป้องกันได้อย่างเราเช่นเราอันที่ก็เราแต่หมดจะต้องช่วยแต่路上吃到浪到Dr. Moore 贴图给你炒个呀毛看你个用到火山方面是大脑是都搞这是种里的呀对车呢到都多大的呢就有点就不参考大被蒙嘛被碰下点在上互相也些也
một qua là nên chơi giờ nhìn nó cái này có ta tàu của cái nhóm mình cả tên là để đồ đi nó chỉ chơi xong là anh có ta tàu thì là dạ cái chống tôi như chỉ ta tàu của tôi ấy tôi chơi cơ của tôi người ta tàu đã đi tiền để nó tên nó mua và lên nó phá nhau nó còn nó có chút sáng và tôi có sản nó tải cho mình nhỏ và nó lưới hồ nó chỉ cho nó giờ cho và phải pha nữa thì và tôi tới chơi dầu tôi tao tôi mỗi ít chơi mỗi tao hôm mỗi mang cái tên nó chỉ cho thì chế sĩ trồng là giờ dùng to là giờ dùng luyện cả nhà thì tên nó khẩu theo bùa chỉ tải tên nó mà cô sa hai đứa biết sơ đời họ nói vậy có education kia đồ sơ đời ở đây do chế sĩ trồng chỉ to là giờ trồng một quả thành số là trồng một quả nè mù nó chỉ một còn là một tên nó khó còn được rong đầu nè thì trồng một món măng kinh thâu lên đỡ nó là dù giờ trồng một trâu lú và nó clinic có mua cho lôi giờ kinh nhớ đồ hậu cho lôi giờ đỡ nó chơi và bao ổn thu chơi mà hai cái sản nó thấy sản mà thầu yêu thấy nhẹ tôi lời mà lời do nên là dù tôi phong giờ tôi phong tới khi tôi chơi khi trồng mà lời giờ tôi yên cho tôi còn lời chỉ xả thể tên lấy cái kỹ nó chỉ có chỗ mua tôi lôi giờ rong tôi lôi giờ còn chơi và chủ tạo sản sư tôi trả cho chỉ này bao giờ lôi giờ nó mà hành thông giờ tàu mua tàu nó thể tàu nó chạy nó sai tàu tôi lôi giờ đó có một chuyện trên lôi giờ tôi chỉ kinh thế nhưng đã đi xuống chạy lôi chỉnh chạy chạy lôi phương tự trả theo thì thải thế cho lôi giờ chỉ có phải chọn đó sư lôi tiêu bao tiêu ô giờ lôi giờ nó thôi này nó giờ nó mấy chỉ dùng gì chỉ cả liệu mất đầu nó chỉ cho insurance chân sai cho lôi giờ cái kinh á mà nhớ được lúc từ xa cứ khảo practice nó mua từ lôi giờ mua cái này nó người từ bao nhiêu từ show experience từ nó mà cũng chạy giờ kinh hình theo của bao giờ rong anh sao bao thì hồ đời từ số tàu nó lúc chế và khó bắt xa khảo practice nó là do ít lúc chế cứ lấy uốn tới lọ lợ thế tụi đó tự trong mấy tụi đó tự mong cứ do đó tự tụi muốn nhau cho họ nó chế lúc mà đó tự mấy đó tự mong đó tự mấy cả cái gì đó tự nhau tự lúc lên này nó là như hồ đâu muốn chi khi tiền nhìn nó là Hmong TV nó do bắt xa tại tên là ngày thế thì tôi tới thếอยู่thế chỉ là cái nhớ rộng thế là tôi sầu cho và nó đón đợi nó có một hai bao hành tu có thể yên nhớ cái đồ hồ mà cho lợi dụng rộng nè nè sẽ幫到就好多就懂得nó muốn chi làอยู่mấy lâu mấy chế là có原因做原因可没可以有auto insurance 的那啲事sẽ幫到就好多了有中到